Chào mừng các bạn đến với kênh Lala Concept. Thì hôm nay mình sẽ thực hiện một cái bàn trâu sừng vàng. Thì nguyên liệu mình sử dụng ở đây sẽ là màu chính là màu đỏ, len nhung ha, kẹo cắt chỉ, kim khâu len, kim đánh dấu và kim móc. Ở đây mình dùng lại kim móc 4mm. Và bây giờ mình cùng bắt đầu vào thực hiện luôn ha. Đầu tiên các bạn móc cho mình đây ạ, một cái dãy móc xích gồm 6 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6. Tiếp theo tại cái chân mũi thứ đây, tại cái chân mũi thứ hai này các bạn móc cho mình 4 mũi móc đơn, một mũi móc đơn, một đánh dấu vào chân mũi đầu tiên ha. Tiếp tục 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, 1 2 3. Cái chân móc cuối cùng này các bạn móc cho mình 3 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, 1 2 3. Tiếp theo 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, 1 2 3. Tại cái chân móc cuối cùng này, tại cái chân móc mà cũng là cái chân móc đầu tiên của cái hàng lúc nãy á, các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Rồi, vậy là mình đã xong hàng thứ nhất. Bước qua hàng thứ hai, cái chân móc đầu tiên này, cái chân móc mình vừa đánh dấu này, các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, 1 2. Đẹp. Tiếp theo 3 chân móc tiếp theo, các bạn móc cho mình mỗi chân móc là một mũi móc đơn, 1 2 3. Rồi 3 chân móc tiếp theo nữa, mỗi chân móc các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, 1 2 3 4 là chân móc thứ hai ạ, chân móc thứ ba này, 1 2. Rồi tiếp theo 3 chân móc tiếp theo nữa, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, 1 2 3. Hai cái chân móc cuối cùng này, mỗi chân móc các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, chân móc thứ nhất 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc thứ hai tiếp tục 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Đây, vậy là mình đã xong hàng thứ hai rồi ha. Bước qua hàng thứ ba, các bạn móc cho mình như sau. Chân móc đầu tiên các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, rồi đây ạ. 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc bạn móc cho mình một mũi đơn. Tiếp tục các bạn sẽ móc cho mình 3 cùm, mỗi cùm sẽ là chân móc đầu tiên là một mũi móc đơn, chân móc tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Vậy là mình đã có cùm thứ nhất ha. Cùm thứ hai này, một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Vậy là mình đã xong cùm thứ hai. Cùm thứ ba này, một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, và mình đã xong cùm thứ ba. Tiếp tục 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn, 1 2
3. Đấy. Bây giờ các bạn móc cho mình 2 cùm, mỗi cùm sẽ là trên móc đầu tiên là một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc là cùm thứ nhất. Rồi, cùm thứ hai, một mũi móc đơn. Tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc là cùm thứ hai. Kết thúc cái này cũng là chính là kết thúc hàng thứ 3 luôn ha. Đây. Tiếp theo hàng thứ tư. Ở hàng này các bạn móc cho mình như sau. Chân móc đầu tiên các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Năm chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Hai chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 5 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 và 5 ha. Tiếp theo, chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Hai chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo nữa các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Vậy là mình đã hoàn thành xong hàng thứ tư rồi. Bước qua hàng thứ 5 các bạn móc cho mình như sau. 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi, các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 6 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 1 2. 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 1 2. 3 chân móc tiếp theo nữa các bạn móc cho mình để mình xem lại đã ha. 3 6 3 chân móc tiếp theo nữa, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 1 2. 6 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc.
3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3. Và chân móc cuối cùng này các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Vậy thì kết thúc cái hàng thứ 5 này mình sẽ có cái vòng xung quanh này, tổng cộng là 36 mũi, 36 chân mũi cho hàng thứ 6. Thì ở hàng thứ 6 các bạn sẽ móc mỗi chân mũi là một mũi móc đơn. Và mỗi hàng như vậy mình có 36 mũi móc đơn. Xong hàng thứ 6 các bạn lại tiếp tục lên hàng thứ 7 và móc tương tự, mỗi chân móc là một mũi móc đơn ha. Các bạn chỉ cần móc liên tục như vậy thôi, và mỗi hàng các bạn đếm đủ 36 mũi móc đơn là được. Vậy thì mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã kết thúc hàng thứ 6 và hàng thứ 7. Kết thúc hàng thứ 7 thì bây giờ chúng ta sẽ tiến hành móc hàng thứ 8. Ở hàng thứ 8 này các bạn móc cho mình như sau. 2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 tiếp theo là một mũi móc đơn nữa là 2. Chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 7 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 4 chân móc tiếp theo các bạn móc cho mình mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 7 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 4 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn lại móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4. Tiếp theo các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 2 chân móc cuối cùng này, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2. Vậy là mình đã xong hàng thứ 8 rồi. Tiếp tục qua hàng thứ 9. Thì từ hàng thứ 9 đến hàng thứ 10 đến hàng thứ 11 thì mình đã có ở đây là 42 chân móc rồi. Thì hàng thứ 9 các bạn sẽ móc cho mình 42 mũi móc đơn, tương ứng với mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Và hết hàng thứ 9 thì các bạn lại móc lên hàng thứ 10 và hàng thứ 11 tương tự như vậy. Cứ mỗi chân móc là một mũi móc đơn và mỗi hàng là có 42 mũi móc đơn. Vậy thì mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã hoàn thành hàng thứ 9, 10 và 11 ha. Kết thúc hàng thứ 11 thì mình bước qua hàng thứ 12. Thì ở hàng thứ 12 này các bạn sẽ móc như mình như sau. 11 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tiếp theo các bạn sẽ móc cho mình 3 cùm và mỗi cùm sẽ là 2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2. Tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Vậy là chúng ta đã có cùm thứ nhất. Bước qua cùm thứ hai. 2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc là cùm thứ hai. Cùm thứ ba.
2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Là mình đã hoàn thành 3 cùng rồi ạ. Tiếp theo 11 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn lại móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Đấy. Và tiếp theo nữa chúng ta sẽ móc 3 cùng, mỗi cùng sẽ là 2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn, tương tự giống lúc nãy ạ. 1 2. Tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Vậy mình đã xong cùng thứ nhất. Tiếp tục 1 2 qua cùng thứ hai. Tiếp tục 1 2 rồi 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc là cùng thứ ba. Rồi mình đã có 3 cùng, mỗi cùng là 2 mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Và 2 cái chân móc cuối cùng này, mỗi chân móc chúng ta sẽ móc một mũi móc đơn. 1 2. Vậy là chúng ta đã xong hàng thứ 12 rồi ha. Xong hàng thứ 12 thì chúng ta có 48 chân móc. Cho hàng thứ 13 thì từ hàng thứ 13, 14, 15, 16 có nghĩa là 4 hàng. Thì mỗi hàng các bạn sẽ móc cho mình 48 mũi móc đơn. Mỗi chân móc là một mũi móc đơn. Hết hàng này thì các bạn lại lên hàng kia. Và các bạn cứ lặp lại như vậy. 1 Đây, cứ hết hàng này thì các bạn lên hàng kia ha. Vậy thì mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã hoàn thành đến hàng thứ 16, 48 mũi móc đơn của hàng thứ 16. Kết thúc hàng thứ 16 thì mình sẽ bước qua hàng thứ 17. Thì ở hàng thứ 17 này các bạn sẽ móc cho mình 6 cùng và mỗi cùng như sau. 3 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3. Tiếp theo các bạn móc cho mình một mũi giảm. Để móc một mũi giảm thì các bạn sẽ giảm 2 cái chân mũi này để trở thành còn một chân mũi ha. Thì trước tiên mình sẽ đâm vào cái kim móc vào chân mũi tiếp theo này, lấy lên. Tại cái chân mũi tiếp theo nữa, chân mũi khác biệt ha. Chúng ta đã đâm kim móc lấy lên. Vậy thì bây giờ ở cái kim móc của chúng ta đã có 3 sợi thì chúng ta rút qua. Vậy là hai cái chân móc này chúng ta giảm còn một chân móc. Đó gọi là một mũi giảm. Thì bây giờ mình gọi mũi giảm thì các bạn sẽ tiến hành như vậy ha. Tiếp tục 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3. Vậy ở cái vòng tổng này chúng ta sẽ có 6 cùng và chúng ta đã vừa hoàn thành một cùng. Thì các bạn móc tiếp tục như vậy cho đến hết vòng cho mình. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã kết thúc hàng thứ 17. Kết thúc hàng thứ 17 thì mình sẽ bước qua hàng thứ 18. Thì ở hàng thứ 18 các bạn cũng móc cho mình 6 cùng và mỗi cùng sẽ là 5 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2 3 4 5. Tiếp theo các bạn móc cho mình một mũi giảm. Vậy thì các bạn sẽ lặp lại cái cùng như thế này, 5 mũi móc đơn, một mũi giảm cho tới hết cái vòng này. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã kết thúc hàng thứ 18. Và tiếp theo hàng thứ 19 thì các bạn sẽ móc cho mình 6 cùng và mỗi cùng sẽ là như sau. 2 chân móc đầu tiên, mỗi chân móc là một mũi móc đơn. 1 2. Tiếp theo các bạn móc cho mình một mũi giảm. 2 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. 1 2. Vậy thì mình sẽ có cùng là 2 mũi móc đơn, một mũi giảm, 2 mũi móc đơn. Đây là một cùng ha. Vậy thì các bạn sẽ lặp lại cho tới hết vòng cho mình. Và mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã kết thúc hàng thứ 19. Thì sau khi kết thúc hàng thứ 19 rồi thì chúng ta sẽ tiến hành một mũi trượt tại cái chân mũi tiếp theo. Đây.
Sau đó chúng ta tiến hành cắt len và kết hàng. Thì chúng ta cắt một đoạn dài dài một xíu để lát nữa mình sẽ khâu luôn ha. Sau đó các bạn nhồi bông vào đây, nhồi bông cho đầy vào. Vậy thì vậy là mình đã xong cái phần đầu. Nhớ nhồi bông ha. Tiếp theo mình sẽ móc cái phần phụ kiện tay và chân của bạn trâu này ha. Thứ nhất mình móc cái chân trước. Các bạn móc cho mình một cái vòng tròn ma thuật. Lấy lên cho mình một mũi móc. Đây, lấy lên một mũi móc xích trước. Trong cái vòng tròn ma thuật này các bạn móc cho mình 6 mũi móc đơn. 1, mình định dấu vào chân móc đầu tiên. 2, 3, 4, 5, 6. Sau đó các bạn rút cái vòng tròn ma thuật lại. Ở cái chân móc mà mình đánh dấu này thì các bạn sẽ móc bắt đầu là cho hàng thứ hai. Thì ở đây mình sẽ móc ở hàng thứ hai, mỗi chân móc các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. 1 vào cùng chân đỏ, móc đỏ mình móc thêm một mũi móc đơn nữa. 2. Tiếp theo về những cái chân móc còn lại là mình sẽ móc 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc như vậy luôn ha. Thì mình có tổng cộng là 6 chân móc. Đây là chân móc thứ 3. Chân móc thứ 4, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Chân móc thứ 5, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Chân móc thứ 6, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Tiếp theo tại hàng thứ 3 thì các bạn móc cho mình 6 cùm và mỗi cùm sẽ là chân móc đầu tiên là một mũi móc đơn. Chân móc tiếp theo là 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Đó, và các bạn lặp lại như vậy. Một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc là cùm thứ 2. Cùm thứ 3, một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Cùm thứ 4 tương tự ha. Một đơn, 2 đơn và 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Và tiếp tục cho cùm thứ 5 và cùm thứ 6 các bạn lặp lại như vậy cho mình. Vậy là mình đã móc xong hàng thứ 3 rồi. Tiếp theo qua hàng thứ 4 thì các bạn sẽ móc cho mình 6 cùm và mỗi cùm sẽ là chân móc đầu tiên các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Chân móc thứ 2 các bạn móc cho mình 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc. Chân móc thứ 3 các bạn móc cho mình một mũi móc đơn. Vậy mình sẽ có cùm là một mũi móc đơn, 2 mũi móc đơn vào cùng một chân móc, một mũi móc đơn. Thì đây là một cùm và các bạn lặp lại như vậy cho tới hết vòng cho mình. Thì mình sẽ gặp lại các bạn khi các bạn đã hoàn thành hàng thứ 4.